Anh chị các bạn thân mến, bây giờ vẫn tầm 6 giờ sáng ở Sài Gòn nha. Hiện tại thì mình đang có mặt ở địa chỉ 554/15/19 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3 mọi người. Thì trong địa chỉ này hôm trước thì mình cũng đã chia sẻ cho mọi người vào buổi trưa là bán bò lá lốt. Thì nghe chú đây chỗ này giới thiệu là địa điểm bán cơm tấm vào buổi sáng là bán lâu hơn cái bò lá lốt nữa. Thì trong buổi sáng ngày hôm nay thì mình có mặt tại trong con hẻm ở quận 3 này, chia sẻ cho mọi người về địa điểm bán cơm tấm ở đây. Mình thấy có một cô ngồi ở chỗ này rất là dễ thương mọi người, không gian rất là dễ thương luôn đó. Ok, thì mình sẽ vào mình chia sẻ cho mọi người coi giá cả với chất lượng như thế nào. Đó, cái đường hẻm này mình sẽ thông qua đường Nguyễn Đình Chiểu nè. Mình đi con hẻm này rất là sâu nha. Mình đang đợi chú để nướng cái vị khác mọi người, vị khác nha. Còn cái miếng này là chú đã nướng chín rồi nè. Vị khác giờ mình sẽ cắt nó ra. Dạ kỹ ghê, cắt ra mọi người đó. Ồ, màu dễ là mình được một miếng vậy hả chú? Có đó bà chủ. Dạ Chú Hồ Xin. Còn mình trụng qua cái nước gì hả chú? Nước sốt đó con. Dạ. Sáng là mấy giờ là chú nướng thịt rồi? 3:30. 3:30 là chú nướng rồi. Bánh mì đặt luộc đây. Bánh mì nấu đây. Bánh mì đặt luộc đây. Ủa sáng vậy là mình bán cơm sườn sớm lắm hả chú? 6 giờ đó bắt đầu bán con. Vậy là 3 mấy đâu chú nướng trước rồi. 3:30 vậy rồi. Dạ. Dọn hàng mới còn nướng 4 giờ nữa rồi. Dạ. Cái này khách ăn cũng được, ngon lắm. Dạ. Nhưng mà nhiều khách nó chơi. Rồi mình sẽ để chú nướng gì khác. Trước khi nướng là mình phải quạt sơ cho nó bụi nó đừng có bay vô thịt. Dạ. Đặc biệt là chú là ở đây là làm than rất là kỹ luôn đó, người thấy than nhuyễn không bị cháy quá lớn mọi người. Khi mình nướng thì thịt nó không có bị cháy xém. Nóng quá. Mình nướng buổi sáng, cái buổi trưa mình nướng tiếp bò lại lốt chú. Cái đó mình làm cho nóng cái vị hả chú? Nó không có khói. Dạ. Không có ăn cái thịt nó không có khói lắm. Dạ. Cho nó 2 ly trà đá lớn đi. Ly nhỏ đi lớn. Chú nướng sắp xong rồi đúng không? Dạ. Chú nướng từ 3 mấy tới giờ. Kêu xèo xèo luôn. Miếng sườn nó chưa chín nhưng mà nó không có bị khét, nhìn nó đẹp. Trở lại con. Dạ. Người thấy là cái than á, đều á. Đó. Vì miếng thịt đó là quan trọng nhất là cái làm than ban đầu để mình nướng cái thịt cho nó ngon. Sắp chín cái nó teo miếng thịt lại chú. Đó, nó teo lại. Ăn hôi mùi khói lắm. Dạ. Cái này cũng như bò đá lớp mà mình lấy cái sức nóng của nó thôi. Dạ. Thường là mình mất bao lâu để mình nướng xong một dĩa thịt rồi chú? Mình mất bao lâu mình nướng chín một dĩa thịt? Hơi lâu à. Dạ. Khoảng chừng 15 phút.
Wow, 15 phút luôn. Thịt tôi kêu xèo xèo nó sắp chín rồi. Được. Dạ. Mà em biết không? Wow. Bữa chú ăn rồi, chọn miếng thịt kiểu này hưởng mày sao? Chết luôn á, đây còn chưa, chú còn chưa chịu rồi. Dạ. Còn miếng khác đó tí là chú cắt ra. Cắt ra. Cắt hết ra luôn. Cái này mỏ mà. Dạ. Chưa còn rồi nữa, còn phải trà cái dĩ này nữa. Dạ. Mỗi lần nướng mỗi lần trà cái dĩ cho nó sạch nó con. Dạ. Thơm quá. Miếng cho thịt nó mềm Dạ. đó con. Dạ. Đẹp không? Dạ. Thơm phức luôn. Buổi sáng đó mình thấy ở bên kia có cô ba kia bán bún bò, còn cô này bán đồ chay nữa nè mọi người. Phía bên kia là cô kia bán bún bò, cô này bán đồ chay, một trong em nhỏ như thế này á, nhưng mà mình thấy buôn bán cũng từ đó là dễ thương, tấp nập luôn. Ở đây thì có một cái nồi để hấp cơm mọi người, một cái xửng hấp cơm nóng, mình thấy lúc nào cũng nóng luôn. Cái không gian bán như thế này nha. Đó, thấy có trứng chiên nè, bì. Đó. Đây là thịt nướng, có chả trứng, tép mỡ. Dạ. Wow, đây là đồ chua mọi người. Còn đây là nước mắm không cay và nước mắm cay. Đó. Mình thấy không gian thì rất là dễ thương mọi người. Ở đây một dĩa sườn là bao nhiêu hả cô? Sườn 25. 25.000. Dạ. Dạ, còn mọi thứ thì mấy trứng Bì sườn chả là 35. dạ 35.000. Là Còn thêm, bì chả là 20. bì chả là chỉ có 20.000 thôi. À. Dạ. Còn thêm cái trứng này là 5.000 hả cô? Kem trứng là 5.000. Dạ. Là 25. Dạ. Vậy đó, còn bì sườn chả là 35. Đây mình bán là lâu chưa hả cô? Đó lâu rồi con ơi. Khoảng bao lâu rồi cô? Cô bán hả? Mười mấy năm rồi, 20 dạ. năm rồi. Bán lâu rồi mà Dạ. cô cũng nghỉ hoài. Cô đối tiệc á con. Dạ. Đó, như cô bán vậy là thứ năm cô nghỉ, cô mất nấu đồ. Để dạ. tiệc, để tiệc. Nè đồ cô để tiệc nè. Mình để tiệc. Để Dạ. đám cưới đồ đó. Dạ. Thì cô bán cô cũng nghỉ tiệc. Bán thì phải lên phải không? Dạ. Vậy là không có cố định mình muốn cái dạ. Bán thường xuyên, nhưng mà cái nào cô ấy tại vì có tiền rồi cô phải để tiền. Dạ. Đó đó. Cô bán từ một cái chỗ là không. Nhưng mà cô chưa có được cái gì hết. Dạ. Ủa mình bán từ lúc 13 tuổi hả cô? 13 tuổi là cô bán ở chợ Sài Gòn. Chứ mới bán cái này một mấy. Dạ. Mới bán này thôi, mấy năm đây thôi. Bán chợ đời đó con. Kêu vô quay lại. Thôi đừng có đó bà. Mở hành không, mở hành không? Cho nó miếng cắt mở. Cắt phải dùng mới được. Đó cô bán chợ Sài Gòn. Sao lại quả nó bắt quá hả? Coi vậy chan bán luôn. Khai đồ chua. Cho miếng đồ chua luôn. Nhiêu tiền vậy? Dạ 15 chị. Đây đâu. Làm từ
chua không? Không. Mắm không quá tự. Mắm không cà. Nước mắm đây là cô không có vô trước ha. Không, cô bán Dạ. từ 3 giờ không có kịp. Dạ. Đó mà làm để giờ bán vô kịp bán bán. Bán đồ buôn chút mà. Dạ. Mình bán là từ mấy giờ? Từ sáng là tới mấy giờ cô? Khoảng 9 giờ. Dạ, bán tới 9 giờ thôi. 9 giờ 9 rưỡi. Dạ. Cái đó nó hẳn là hết giờ nào vậy. Dạ. Dạ. Bạn bán này. Nó quay coi kệ bán. Đây chú ý mình phục vụ cho cô chú ở trong xóm gần. Không lấy tao mở không cô? Không lấy chắc. Nó để nó bán một ngon lắm. Dạ. Bà ở đây chắc chưa bán đồ ăn. dạ. Không lấy đồ chua cô? Hả? Lấy đồ chua cho nó không? Lấy thôi ha. Cô bị trả. Cô bị trả. Bà chắc nhà cũng ở gần đây luôn. Hả? Bà ở nhà gần đây luôn. Dạ. Hai dĩa. Bên kia nó nhạc hay lớn mọi người thông cảm nha, chắc nó hơi ồn. Rồi cô bán thì thứ 5 cô nghỉ mất nấu đồ cho người ta nè. Đừng cô bán chỉ Dạ. thứ 7 chứ thứ nhật cô nghỉ. Thứ bảy chủ nhật là cô nghỉ rồi. Tại vì thứ nhật thứ 7 nó chậm lắm con ơi. Dạ. Ta ngủ trưa đó mà mình không có thời gian chờ đợi con. Dạ. Con hả chị? Con. Cái này mua hả? Dạ. Bắt môi ổng bắt môi ổng rồi. Ông muốn ăn hàng ngày vậy? Nè mua cơm cúng ổng rồi. Vậy hả? Mấy bữa cũng độn độn cũng hoài. Cho Tâm diễn chút đi. Đúng một chút. Màu quá ha. Dạ. Bà Thất à, hôm qua mới cúng bà Thất hả chị? Hôm qua mới đi chùa cúng. Dạ đỡ. Dạ. Được 2 dĩa. Thấy dĩa chén ok không? Dạ, sạch sẽ. Đó, đem về. Ủa mình không bán thì mình đâu có đỏ đâu. Cơm của cô thơm quá. Mình có lá dứa ở dưới không cô? Không, không. Gạo của nó. Do gạo hả cô? Gạo Đài Loan. Dạ. Sườn với trứng đó con. Dạ. Cái khói bốc lên rất là thơm. Một sườn như thế này là 25.000. Còn mọi thứ thêm vô nữa là 5.000 nữa. Dạ. Đồ chua không con? Dạ. Wow, hấp dẫn quá, hấp dẫn quá. Rồi, cảm ơn cô. Tiếp tục là mình đi tàu đá khổng lồ mọi người. Đây. Cơm. Mình thấy cái dĩa sạch sẽ ghê luôn. Dĩa mình gấm sứ nha. Đây là một cái dĩa cơm mà mình kêu là sườn. Dĩa sườn và trứng ốp la. Đó, đã chưa? Sườn, nếu mà mọi người ăn sườn không là 25.000 thôi. Còn ốp la 5.000 nữa, mỗi thứ thêm 5.000. Mình thấy đồ chua ở đây đa dạng ghê luôn. Có dưa leo nè. Có củ cải trắng, cà rốt. Đó. Rồi có củ sen nữa mọi người. Đã chưa? Thường là chỉ cần dưa leo và cà chua bào chung thôi. Ở đây mình thấy rất là đa dạng. Ở đây.
mỡ hành, miếng xương đó, mọi người thấy miếng xương là chú cắt được hết rồi, giờ là chỉ còn là ăn thôi, miếng khác là xong hết rồi. Cơm buổi sáng như vậy là mình thấy là cô cho tôi nói nhiều á. Gì vậy? Mình mới đi xin ớt mọi người ơi, đó, xin ớt vô miếng nữa, rồi trộn lên nè, đó. Vị cay tôi nói đó, về cơ bản thì nước mắm là chua ngọt, nhưng mà mình thấy cái vị ngọt đó nó mặn hơn cái vị chua. Rồi sẽ chan vào, chế vào. Ôi đã chưa? Tôi thấy vậy chứ ít cay lắm, mình thử miếng á, không cay lắm đâu. Hạt cơm tấm rất là thơm nha. Theo cô chia sẻ đây là hạt cơm tấm Đài Loan. Cơm tấm này hạt nó bể bể như thế này mọi người, nó không phải còn nguyên vạn hạt cơm đâu. Đó, rất là thơm. Để mình thưởng thức cay. Cơm tấm Đài Loan này nó dẻo mọi người. Hơi dẻo nha, thơm mà dẻo. Rồi chua giòn rụm à. Thử một miếng sườn. Miếng thường tuy dày mọi người, thấy dày nhưng mà thịt nó mềm, thơm. Gia vị thì nướng là đậm đà đó. Có cái bị xả tương đối rõ. Còn này là cái trứng ốp la, tan chảy luôn, wow, chảy xuống cơm luôn. Béo ngậy luôn. Thì mình mà buổi sáng ăn dĩa cơm gì tôi nói nhiều á, nguyên một cục tép mỡ luôn. Giòn rụm. Vậy là trong buổi sáng hôm nay mình cũng có mặt tại trong quầy hẻm sâu ở quận 3 để thưởng thức bộ dĩa cơm tấm, và sẵn đó là chia sẻ luôn cho mọi người luôn. Anh chị các bạn nào mà nếu mà có khó khăn trong việc tìm địa chỉ thì mình có đặt đường lên Google Maps ở phần bình luận đâu. Ngoài ra thì mình có để số điện thoại của cô luôn. Anh chị các bạn mình nếu mà ở xa thì có thể gọi trước khi tới, sợ là cô nghỉ tại vì cô có nấu đám nữa. Mình đánh giá bộ dĩa cơm tấm cực kỳ chất lượng, cơm nhiều, sườn nhiều luôn. Dĩa cơm chất lượng cao đó mọi người, vào buổi sáng á, ăn no luôn. Còn bây giờ thì xin bye bye và hẹn gặp lại mọi người vào những video tiếp theo.